chào mọi người, mình tên là Dung. Chào mừng mọi người đã trở lại với channel của Nguyễn Table. Và hôm nay Dung sẽ chia sẻ đến cho mọi người cách làm bánh khoai mì nướng bằng nồi chiên không dầu. Đây là một công thức rất ngon mà lại vô cùng đơn giản mà Dung nghĩ ai cũng có thể làm được. Và nếu thích thì mời bạn vào bếp cùng mình để làm món bánh này nha. Đầu tiên Dung sẽ giới thiệu thành phần nguyên liệu cho cái bánh khoai mì nướng hôm nay. Gồm có là nước cốt dừa ở trong lon giống như thế này, sữa đặc có đường, và thành phần rất là quan trọng đó chính là khoai mì bào và dừa bào. Hai cái thành phần này Dung tìm thấy ở trong cái khu đông lạnh, hầu như các chợ Á Đông nào cũng có bán. Và mình nhớ là phải ngâm nước hoặc là bỏ ở ngoài khoảng 1 cho tới 2 tiếng đồng hồ để rã đông ha. Và tiếp theo thì mình có là bơ, muối, bột năng và vani. Và bây giờ trong một cái tô lớn mình sẽ cho vào đây là nửa lon nước cốt dừa hay là 200ml và nửa lon sữa đặc có đường hoặc là 200g. Sau đó mình sẽ cho vào đây là 1/4 muỗng cà phê muối và 15g bơ không muối đã được làm tan chảy trong lò vi sóng, và 20g bột năng và vani. Vani mình có thể xài là vani nước hoặc là vani đường giống như thế này. Nếu như vani nước thì mình xài 1 muỗng cà phê và vani đường thì mình sẽ xài 1 gói giống như Dung ha. Sau đó mình sẽ quậy đều. Và cho cái khoai mì bào mình sẽ xài trong cái túi đông lạnh giống như thế này, người ta đã bào sẵn, và mình sẽ rã đông trong vòng 1 giờ để cho nó mềm ra. Sau đó mình sẽ cắt và cho hết nguyên một túi vào giống như thế này. Nếu như bạn nào mà xài khoai mì tươi thì nhớ là phải ngâm với nước lạnh với muối qua đêm trước khi mà bào. Sau đó mình sẽ cho vào đây là nửa gói cái dừa bào. Dừa bào này cũng là ở trong đông lạnh và mình sẽ rã đông. Nửa gói là 6 ounce hoặc là 120g. Sau đó mình sẽ quậy đều. Và nồi chiên không dầu mà Dung xài hôm nay có tên gọi là Power Extra Large Air Fryer Vortex 7 quart, gần là 7 lít. Và bây giờ Dung sẽ làm nóng ở 360 độ F hoặc 180 độ C trong vòng 5 phút. Và trong lúc lò làm nóng thì mình sẽ bắt đầu xịt cái khuôn này một lớp dầu ăn hoặc là một lớp bơ và trét xung quanh bề mặt và thành khuôn giống như thế này. Khuôn này là 8 inch hay là 20cm. Sau đó mình sẽ lót một cái miếng giấy nén ở dưới thành khuôn và mình sẽ cho hết cái phần khoai mì mà mình đã trộn lúc nãy vào. Công thức này rất là đơn giản luôn, chỉ cần trộn thôi, không cần phải là dùng máy hay là dùng gì hết. Mất khoảng chỉ là 5 phút là mình xong luôn á. Và sau đó mình sẽ dàn đều ra và mình sẽ thổ xuống vài cái giống như thế này. Và trước khi đem đi nướng thì mình sẽ nhớ là dùng một cái miếng giấy bạc và mình sẽ bọc ở trên bề mặt giống như thế này. Và bây giờ thì sau khi làm nóng lò đã được 5 phút thì mình sẽ cho cái khuôn này vào và mình sẽ nướng ở 360 độ F hoặc 180 độ C trong vòng 30 phút đầu ha. Và sau 30 phút thì mình sẽ gỡ cái giấy bạc ra. Nhớ cẩn thận là nóng nha. Và mình sẽ cho khuôn trở lại vào nồi và mình sẽ tiếp tục nướng thêm 20 phút nữa cũng ở 360 độ F hoặc 180 độ C. Bắt đầu từ khoảng phút 15 thì mình có thể ngửi được cái mùi thơm của khoai mì. Mình có thể check bất cứ lúc nào mà mình muốn ha. Và sau 20 phút thì bánh khoai mì nướng của mình đã xong rồi. Wow, nhà mình thơm lắm là thơm luôn. Bây giờ mình sẽ lấy một cái que tăm và mình sẽ kiểm tra thử là khoai mì đã chín chưa ha. Và nó khô ráo giống như thế này thì đã chín rồi. Bây giờ mình sẽ để cho nó nguội ít nhất là 1 tiếng đồng hồ trước khi mình gỡ ra ha. Nếu như mà ai mà nôn nóng quá thì có thể là cho vào trong tủ lạnh. Tại vì khoai mì mà nó không có nguội hoàn toàn thì cái dưới đáy này nó dễ bị dính lắm nha.
Đó, và bây giờ mình gỡ bánh ra. Wow, nhìn quá là hấp dẫn luôn. Bây giờ mình sẽ cắt ra thôi. Wow, nhìn bánh này rất là mềm, dẻo, thơm quá trời luôn. Bây giờ Dung sẽ cắt nhỏ ra ha. Dung rất là thích cái công thức làm bánh khoai mì nướng bằng nồi chiên không dầu, rất là tiện và luôn thành công. Đó, bây giờ mọi người nhìn thêm có hấp dẫn không nào? Nếu ai mà có nồi chiên không dầu thì nên nhớ thử công thức này, tiện hơn nhiều so với nướng bằng lò nướng. Và bây giờ Dung sẽ thử thôi. Wow, ngon quá đi. Bánh rất là mềm, dẻo, ngon lắm. Chúc mọi người thành công với công thức này của mình. Và đừng quên là đăng ký và subscribe cho channel của mình. Cảm ơn mọi người rất nhiều.